Welcome to Camtasia Studio 7. If you're new to Camtasia Studio and you want to get started quickly, you're in the right place. We encourage you to watch this 5-minute video to learn the basics of using the editor, including how to navigate the timeline, make some basic edits, and add special effects. The preview window is where you see the video during playback. The playback controls are located under the preview window. In fact, the video you're watching in the preview window is a sample project playing directly from the timeline you see below. After you watch this video, we hope you take some time to practice what you've learned using the content on the timeline. So let's start with the timeline. This is where you assemble and edit your videos. At the top of the timeline, tick marks represent time in terms of minutes and seconds. When building a video, you'll work in a horizontal manner, beginning from the left and moving sequentially through time towards the right. To make precise cuts and selection, use the zoom slider to magnify the view of the timeline. And when adding elements to your video, such as a call-out or audio clips, these are placed on different tracks. Tracks are created automatically, when you need them, when elements are added to the timeline. So depending on your video, you may be working with several tracks at one time. To change the position of an element on the timeline, just drag it. To change the length of an element, drag the edges in either direction. An important part of the timeline is the playhead. The playhead moves the timeline and indicates the current frame displayed in the preview window. To view your video, click play in the preview window. Notice how the video and the timeline's playhead stay in sync? Click anywhere on the timeline and the playhead moves to that point. The green section of the playhead is called the in point. Click and drag the in point to make the beginning of a selection. The red section of the playhead is called the out point. Just click and drag the out point to make the end of a selection. To bring the sections of the playhead back together, double-click the gray playhead. To split a video clip, position the playhead at the desired location and click the split button. And if you want to remove a portion of your video, make a selection with the in and out points, then click the cut button. If you make a mistake while editing, click the undo button. Next, we'll look at the clip bin and the library. The clip bin holds recordings, audio files, images, and title slides being used in the project you're currently working on. Then there's the library. It stores video clips, intros, callouts, title slides, and other elements that you want to use from project to project. The library is also pre-populated with professional animations, music, sound effects, and other content you can use in your video for free. To add your own clips or video sequences to the library, make a selection on the timeline, right-click, and choose Add to Library. To include clips and other elements in your video, drag them from the clip bin or library and drop them onto the timeline. The tabs located above the timeline are task pages used for adding and editing special effects. You can add callouts to emphasize a key point. You can insert a transition between clips for a professional look. Apply zoom and pan effects to focus on important details. And draw attention to the cursor by changing the color, size, and more. If you double-click an element on a track, the playhead moves to the beginning of that element, and its task page opens, allowing you to make edits to that element. So we've shown you a few ways you can navigate and edit your video. But how do you get content into your video? Well, to make a new screen recording, click the Record Screen button. If you already have an audio or video recording to use, click the Import Media button. When you've made edits and added effects to your video and you're ready to share it, you need to produce the project to create a shareable video. Click the Produce and Share button, step through the wizard, and Camtasia Studio creates a viewer-friendly, shareable MP4 file ready to upload to screencast.com, your blog, or a website. Well, it's time for you to try Camtasia Studio out for yourself using the content on the timeline.
The help file in Camtasia Studio will help you use each of the Camtasia Studio features and applications. The Learning Center on TechSmith.com has in-depth video tutorials and other sample projects to download and practice with. So we hope you enjoy Camtasia Studio. And happy screencasting! Và tôi lưu ý cái lần trước bài sách con ghi nhôm vào sách không tác dụng. Thực ra nó còn có cả loại nữa nhưng cấp 2 các bạn không học, chúng ta chỉ học để nhôm sắt chrome đó. Tác dụng với HNO3 và H2SO4. Hai cái này đặc nguội. Nhớ giúp cô cái chỗ này để tránh các em biết phương trình ra là nó sẽ không xảy ra phản ứng đâu. Sang đến cái phần tính chất thứ B rồi nhỉ? C. Đó là nhôm tác dụng với dung dịch muối. Cái phản ứng này chúng ta đã học đi học lại rất là nhiều bài, chúng ta sẽ xem kim loại với cái dung dịch muối thôi. Đó là các em có thể lấy muối đồng muối bạc, cái này các em có thể tự viết ra được. Có viết một phương trình thôi nhá. Thì chúng ta đã xong cái tính chất hóa học của nhôm, giống tính chất hóa học của kim loại này, nó ba tính chất này: tác dụng với vi kim, tác dụng với axit và tác dụng với dung dịch muối. Thế thì còn một cái tính chất khác nữa, đó là các em sang phần 2 nhỏ. Nhôm có tính chất hóa học khác. Chất hóa học khác. Đó là nhôm nó có thể tác dụng được với dung dịch kiềm. Thì ở trong cấp 2 các em hay viết luôn cái phản ứng như này: nhôm cộng NaOH cộng nước để tạo ra NaAlO2 cộng H2, tôi làm đây là 3/2. Tại sao cộng nước ở đây? Thực tế đây là cái phương trình gộp rồi. Nó là bản chất của hai cái phương trình. Đầu tiên đó là nhôm sẽ cộng với nước tạo ra AlOH 3 lần. Đấy. Sau đó thì cái AlOH 3 lần nó sẽ tan trong dung dịch kiềm tiếp. Đấy, tức là cái phản ứng mà chúng ta ghi kia nó bản chất của nó phải gồm có hai giai đoạn. Đầu tiên là nhôm cộng nước, sau đó tạo ra nhôm hydroxit, thì nhôm hydroxit cộng với NaOH tiếp, thì người ta cộng hai cái phương trình này vào để được cái phương trình các em ghi trên bảng, chính là tạo ra muối aluminat, natri aluminat. Đấy là cái điều đặc biệt. Và muốn điều chế ra cái muối này thì điều chế ra cái AlO3 lần thì các em cũng có thể từ cái chất này. Đấy, thì ở đây giới thiệu luôn một số những chất của nhôm nhé. Đó là NaAlO2. Các em có thể sụp CO2 đến dư vào dung dịch thì lại tạo ra AlOH 3 lần. Cộng với cả NaHCO3. Ba la mã sản xuất nhôm. Sản xuất nhôm thì người ta thường đi từ điều chế phương pháp điện phân nóng chảy hỗn hợp của AgO3 và cryolic. Thế thì ở đây tức là nó có thành phần chính của quặng bauxit. Thì phương pháp điều chế đó là điện phân nóng chảy. Đấy là cái phương pháp mà điều chế nhôm trong
giản rồi đúng không? Một phương trình một này. Tôi viết sang đây cho thoáng đi, cho nó dễ nhìn. Đây là phương trình số 1, đó là Al cộng oxy. Hơi mờ đúng không? Tại vì cô giáo bảng ướt quá. Tí nữa các em sẽ nhìn được. Cái này 2, cái này 3 phần 2 cũng được, không vấn đề gì. Phương trình số 2, Al2O3 để ra AlCl3 cộng HCl, AlCl3 cộng H2O. Tiếp phương trình 3, AlCl3 cộng với NaOH tạo ra AlOH 3 lần. Phương trình 4 là AlOH 3 lần để tạo ra NaNO2 cộng NaOH tiếp tục. NaNO2 cộng H2O 2. Phương trình 5 đó là Na AlO2 cộng với CO2 cộng H2O để tạo ra NaHCO3 cộng AlOH 3 lần. Tiếp phương trình 5 rồi đến phương trình 6,